Xin chào các bạn đang theo dõi kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một tác phẩm truyện dài tập Ngạo Thế Đan Thần. Đây là tác phẩm do tác giả Tịch Tiểu Tặc, là thể loại truyện huyền huyễn, tiên hiệp, huyền ảo của Trung Quốc. Chuyện kể rằng thiếu niên Thẩm Tường khi đi leo núi hái thuốc, vô tình ngã xuống vực sâu, may mắn gặp được thần nữ và ma nữ, đạt được truyền thừa vô thượng của các nàng, thu được thần mạch nghịch thiên, học được thần công tuyệt thế, nắm giữ thuật luyện đan siêu tuyệt. Điều này khiến hắn vô cùng tự hào trên con đường võ đạo. Lúc đói bụng thì hắn luyện chút đan dược để làm đồ ăn vặt, lúc buồn chán thì đùa giỡn với thần nữ cao cao tại Thường Nhượng, lúc tẻ nhạt thì chơi đùa đóng vai cao nhân võ đạo đến để cầu đan, lúc mệt mỏi thì trở về bên cạnh những kiều thê để xoa xoa bóp bóp. Bên cạnh đó, về nội dung trong thế giới của câu chuyện, nói về Cửu Thần Vương, tức là 9 vị thần vương tạo ra thế giới tên là Cửu Thiên, bởi vì tranh đấu với Cửu Thần Quốc để có thể phục hưng trở lại thần quốc thứ 10. Nhưng dưới sự áp chế gắt gao của Cửu Thần Quốc đã khiến cho Cửu Thần Vương phải tránh đi. Từ đó, thế giới Cửu Thiên bị phá tan thành nhiều mảnh, trải qua nhiều năm trở thành nhân lực vực, yêu vực và ma vực. Từ đó xảy ra các cuộc tranh đấu tam vực. Mà đứng đằng sau điều khiển tranh đấu tam vực, tức là tam giới, thì chính là các thánh vực. Mà các thánh vực thì nằm trong sự khống chế của địa ngục ma đế. Nhưng sau đến thời của Thẩm Dương, của Thẩm Tường, thế giới Cửu Thiên hoạt động trở lại, phát triển với tốc độ rất nhanh, sát nhập tam vực là nhân vực, yêu vực và ma vực, lại trở thế giới Cửu Thiên hoàn chỉnh. Sau đó tốc độ phát triển nhanh hơn, thôn phệ các thánh vực, thần minh giới, rồi thôn phệ thái thần cảnh. Mời các bạn theo chân Thẩm Tường đi tới rất nhiều sự bất ngờ này đến bất ngờ khác, khiến cho người đọc và người nghe không đoán được trước, mà không phải cái câu chuyện nào cũng có sức hấp dẫn này. Nó có đủ yếu tố, có nam nữ, có đôi chút hài hước, có tình huynh đệ. Chuyện Ngạo Thế Đan Thần càng đọc khiến chúng ta càng lôi cuốn. Nhiều lúc cười không được mà khóc cũng không xong. Đặc biệt là dễ bị lôi cuốn ở các phân cảnh đối thoại mập mờ với các nhân vật nữ. Sau đây tôi xin phép kể câu chuyện Ngạo Thế Đan Thần, chương 1, Địa Ngục Linh Chi, tập 1. Tác giả Tịch Tiểu Tặc. Giữa bầu trời mây đen nằm dày đặc, thỉnh thoảng sẽ bốc lên một tia chớp, kèm theo từng tiếng sấm rền. Một trận mưa lớn có lẽ sắp xảy ra. Bên trong Ngọa Hổ Thành, Trầm Tường ngửa đầu nhìn bầu trời, thì thào nói rằng: không thể kéo dài được nữa, ta phải nhanh chóng tìm được linh dược tốt, bằng không ta khó có thể có cơ hội xoay người. Năm nay Trầm Tường 16 tuổi, thân hình so với bạn cùng lứa tuổi thì cường tráng cao lớn hơn. Thân thể này
cùng gương mặt tuấn tú mang theo tính trẻ con, nhìn rất là trái ngược, nhưng cặp mắt kia của hắn lại thâm thúy không tương xứng cùng tuổi tác, xem ra nhàn đến muốn thành thục hơn so với bạn cùng trang lứa tuổi một ít. Lúc này Trầm Tường muốn đi hái thuốc, mặc dù hắn là trưởng tôn tử của Trầm gia tộc, nhưng bởi vì hắn không có linh mạch, không thể trở thành một võ giả lợi hại. Bởi vậy, từ nhỏ hắn đã rất chăm chỉ rèn luyện thân thể của mình, thường thường ra ngoài tiến hành các loại huấn luyện bí mật, thậm chí còn tiến hành tranh đấu với hổ thú. Tuy hắn tuổi còn trẻ, nhưng cũng từng có mấy lần trải qua sinh tử. Tâm tình của ý chí cùng ý chí đều hơn xa bạn cùng lứa tuổi. Đây không phải là Trầm Tường sao? Sắp có mưa to, ngươi còn muốn đi rèn luyện sao? Một lão quản gia đi tới nói, thấy Trầm Tường hăng hái như vậy, hắn không khỏi kính phục, nhưng trong ánh mắt càng nhiều chính là tiếc hận. Mỗi ngày Trầm Tường đều chăm học khổ luyện. Đến nay 6 năm nhưng vẫn dừng lại ở phàm võ cảnh tầng 3. Con cháu Trầm gia cùng tuổi với hắn, đại đa số đều tiến vào phàm võ cảnh tầng 4. Lợi hại càng là tiến vào tầng 5. Tất cả những thứ này đều là bởi vì hắn không có linh mạch, cho nên mới không được gia tộc coi trọng. Mà bây giờ hắn chỉ là một người rất bình thường trong Trầm gia. Tuy không có linh mạch, nhưng xưa nay Trầm Tường chưa bao giờ nhụt chí, vẫn đều đặn đang nỗ lực rèn luyện chính mình, chí ít trong quá trình nỗ lực để hắn cảm giác mình rất phong phú. Lão ma, ta là đi hái thuốc. Trầm Tường chạy đến phía sau lão quản gia, cười cợt nói chuyện với hắn. Vô dụng thôi, người không có linh mạch, bất kể nỗ lực thế nào đều là không làm nên chuyện gì. Lão quản gia kia lắc đầu than thở. Đối với lời như vậy, Trầm Tường nghe qua vô số lần, nhưng hắn vẫn kiên trì như cũ. Dù như thế nào, hắn cũng sẽ không bỏ qua. Tường nhi, khí trội như vậy cũng đừng đi nữa. Lúc này một nam tử trung niên đi tới. Trầm Tường bĩu môi nói rằng, cha, trời mưa xuống hái thuốc là thời cơ tốt, chí ít không cần cướp đến bể đầu chảy máu cùng người khác. Người đàn ông trung niên này tên là Trầm Thiên Hộ, là phụ thân của Trầm Tường, là một võ giả cường đại danh chấn mũ phương, cũng là người có hy vọng thừa kế Trầm gia tộc đời tiếp nhất. Tuy con trai hắn không có linh mạch, nhưng hắn vẫn cổ vũ Trầm Tường, vẫn thi thoảng cho hắn một ít đan dược chân quý, để bất cứ vẫn là không làm nên chuyện gì. Cầm! Trầm Thiên Hổ bất đắc dĩ nở nụ cười, vứt cho Trầm Tường một cái hộp nhỏ. Trầm Tường tiếp nhận cái hộp, cũng không thèm nhìn tới đồ vật bên trong. Hắn biết bên trong là đan dược, cười cợt nói, đa tạ cha, như vậy ta cũng không cần đi trộm những con gà này của Mã lão đầu để bổ dưỡng thân thể. Điều này làm cho Mã quản gia kia mặt đầy cay đắng. Hắn không nghĩ tới mình dĩ nhiên bị nhìn chằm chằm. Nhìn bóng lưng Trầm Tường biến mất, Trầm Thiên Hộ chỉ có thể thở dài. Tuy hắn ở Trầm gia có địa vị rất cao, nhưng Trầm gia tưởng lão quản lý đối với những đan dược chân quý hy hữu này rất nghiêm khắc. Hắn chỉ có thể lấy của bản thân cho Trầm Tường,
nhưng cái này cũng không có tác dụng gì bởi vì đan dược quá ít. Làm cha, cái nào không hy vọng nhi tử thành long. Chỉ bất quá Trầm Thiên Hổ cũng không có cách nào, hắn chỉ có thể làm hết sức tranh thủ đan dược cho chồng. Tiên Ma Nhai, đó là một địa phương phi thường hoang vu. Giờ khắc này, trên vách núi treo leo có một thiếu niên ở trần leo lên. Lúc này rơi xuống mưa rào tầm tã, nhưng Trầm Tường leo núi như vậy, đây là chuyện vô cùng nguy hiểm. Phải biết vách núi bên dưới Tiên Ma Nhai này là sâu không thấy đáy. Hơn nữa, phía dưới quanh năm tràn ngập một loại khí tức mang theo tử vong. Vì lẽ đó, rất nhiều người đều không muốn tới gần địa phương này. Nhưng Trầm Tường tới nơi này hái thuốc, còn leo lên trên vách đá, chậm rãi đi xuống phía dưới. Nếu để cho người khác biết, nhất định sẽ cười hắn là một kẻ không muốn sống. Ai cũng biết loại địa phương chim không thèm ị này, tử khí dày đặc là chắc chắn sẽ không có linh dược tốt. Trầm Tường không những không ngốc mà còn rất thông minh. Hắn biết Tiên Ma Nhai này tồn tại rất nhiều năm, đặc biệt là những tử khí này phía dưới càng là không ai biết tồn tại bao nhiêu năm. Ở bên trong nhận thức của người thường, địa phương không hề có sinh khí là không có linh dược, mà Trầm Tường lại không cho là như vậy. Đạo lý vật cực tất phản hắn cũng biết. Hắn khẳng định chắc chắn trên vách đá này nhất định có một loại linh dược chân quý trong truyền thuyết. Địa ngục linh chi, loại linh dược này nghe tới rất đáng sợ, nhưng là một loại linh dược có hiệu quả tẩy kinh phạt tủy. Bình thường sinh trưởng ở cổ chiến trường bãi Tha Ma, những địa phương có tử khí dày đặc, là một loại kỳ dược. Ngày mưa có thể làm cho một ít khắc khí trầm xuống. Như vậy Trầm Tường liền có thể thấy rõ một ít vách đá sâu. Hắn liền đi đến địa phương sâu phía dưới. Như vậy hắn liền có thể tìm tới địa ngục linh chi kia. Tuy rằng hắn không cần địa ngục linh chi, nhưng sau khi hắn đạt được thánh dược này, cũng tuyệt đối có thể đổi đến rất nhiều đan dược chân quý, có thể làm cho hắn thoát khỏi quẫn cảnh, nắm giữ thực lực cường đại. Hạt mưa đánh vào đầu người Trầm Tường, làm hắn cảm thấy rất không thoải mái, đồng thời cũng làm cho hắn nham thạch trên vách đá trở nên lỏng lẻo. Điều này làm cho hắn càng cẩn thận hơn, cẩn thận từng ly từng tí một từ trên vách đá leo xuống. Bằng không cẩn thận hắn sẽ té xuống. Không ai biết bên dưới vách đá tiên ma có cái gì. Tuy người xuống qua cũng có không ít, nhưng có thể đi lên lại là một cái cũng không có. Ngã xuống liền mang ý nghĩa sẽ chết. 2 canh giờ trôi qua, mưa to vẫn tiếp tục. Trầm Tường bằng vào thân thể cường tráng, hắn nhiều năm rèn luyện, xuống tới mấy chục trượng sâu trong vách đá. Trầm Tường tìm được một nơi đặt chân tốt hơn. Lúc này hắn tỉ mỉ quan sát phía dưới, đột nhiên hắn nhìn thấy những thứ gì. Điều này làm cho hắn kích động đến trái tim nhảy lên kịch liệt. Địa ngục linh chi! Trầm Tường hưng phấn hô một tiếng, ánh mắt kích động nhìn chăm chú phía dưới. Địa phương ở dưới chân hắn chừng 10 trượng có một đồ vật giống như đại bính màu trắng kề sát vách đá. Hắn phi thường khẳng định đây chính là địa ngục linh chi trong truyền thuyết. Trầm Tường hưng phấn không thôi, hắn làm cho mình trấn định lại, nghỉ ngơi chốc lát mới chậm chậm leo xuống phía dưới.
Không bao lâu, Trầm Tường liền đến bên cạnh cây địa ngục linh chi kia. Hắn nuốt nước miếng, nhìn cây địa ngục linh chi màu trắng to bằng chậu rửa mặt kia. Địa ngục linh chi kia tản mát sinh ra mệnh lực dồi dào. Trầm Tường chỉ có thể dùng tay đi hái cây địa ngục linh chi này. Hắn phỏng chừng đây là địa ngục linh chi ngàn năm trở lên. Cầm bán đấu giá